Nó đến tận vẽ nghề mỏi như mệt luôn. Mệt quá, người hoa hết cả mắt. Thằng gò đấy, thằng gò đấy. Đi thi xong sớm về ăn, không muộn quá thôi ở nhà. Đi ăn uống gì? À, buồn ngủ quá, giờ cũng thấy hoáng cả mắt. Không đến cổng trường rồi, chắc là chỉ có mình đi khung giờ này, tại vì giờ sát giờ thi. Thường thì thi viết là nó sẽ đến sớm hơn. Đấy là khó chịu ấy, thiếu giấc mà. Đã đến cổng rồi. Chuẩn bị để đi thi nào. Mình thi ở G3 G32. Chuyện này ở trên thơ. Vâng. Hiện tại đang ở dưới sân trường. Thật là khác lạ. Fast. Thôi, mưa xong thời tiết oi, đã mệt mỏi. Ghét thế nhở? Sắp đến rồi. Để đến phòng thi nào. Cái này phải máy quay của mình phải dơ cao lên thì nó mới nét được. Không để xuống dưới là nó tối om mà. Trời, iPhone 5 giữ ánh sáng yếu vậy. Mình thì không muốn mang triple đi. Mang triple đi cồng kềnh quá. Không đến nơi rồi, có thể vắng vậy. Chắc là mình đến muộn. Chắc là vẫn được thi nhỉ, vẫn đáp mà. Người đuổi hết ra ngoài. Với cả tên mình vẫn lờ, bao giờ đến lượt mình. Ngọc Anh kia ba la xong hết rồi đến lượt mình. Vắng thật đấy. Thôi, đến phòng thi rồi. Đi thi tiếng Anh. Không thi tiếng Anh. Chả ai, G3 ở đâu? Không phải thi G3 đâu. Gì? Lớp tao đâu? Không biết. Cái thi lớp tao nào? Rồi để. Đây, chuẩn bị đi thi đây.